mở sợi. Why this is important? Because if we put the filler in the wrong place, the filler may migrate in another place after a while. Và tại sao điều này quan trọng? Tại vì nếu mà chúng ta tiêm filler vào những cái vùng mỡ không cần thiết thì filler nó có thể di chuyển qua những cái vùng khác. So before injecting a face, you really need to have very clear in mind the anatomy of the face and where you are going to put your product. Như vậy thì trước khi tiêm chúng ta cần hiểu biết về mặt giải phẫu và chúng ta sẽ phải biết được là chúng ta cần đưa sản phẩm vào vị trí nào. You see here the superficial fat compartments. They are a lateral one, a middle one, a malar one, nasolabial and jaw. Như vậy thì túi mỡ má nông ở đây chúng ta sẽ chia là các phần đó là túi mỡ má bên, túi mỡ má giữa, túi mỡ má má, túi mỡ má mũi má và túi mỡ má vùng trào. What's important? They seems like they are all one, but they are not. They are divided by fibrous septa. Như vậy thì những vùng này thì có vẻ dường như là thông nối với nhau, tuy nhiên thì cũng không phải như vậy. Chúng bị ngăn cách bởi những cái fibrous septa. So for example, if you inject filler here in the temporal area, in the superficial fat compartment, you see the communication is through the lateral phase. And what happens is that with gravity, if you inject here superficial, after a while, your filler will tend to migrate up to the mandibular angle. Như vậy thì có túi mỡ má nông ở vùng thái dương. Nếu các bạn tiêm filler ở túi mỡ má nông ở thái dương thì filler có thể chảy, bạn thấy ở vùng túi mỡ bên nó có thể chảy xuống tới cái vùng tóc hàm. So for example, once you understand this, now you already know that when you inject the temple, you can't be very superficial. You should be deep, the superficial fat pad, and you should inject the space between the superficial fat pad and the deep temporal fascia. Như vậy thì khi mà chúng ta biết về mặt giải phẫu như này, chúng ta sẽ không tiêm filler vào vùng túi mỡ nông nữa, chúng ta sẽ tiêm vào vùng sâu hơn. Nó sẽ nằm ở vùng giữa của túi mỡ nông và màng sâu. Also, there is another very important thing about the superficial fat. The different compartments don't age all the same at the same time. They have a deflection over the time, but not all. Như vậy thì chúng ta cần phải biết là tốc độ lão hóa của những cái vùng này rất là khác nhau. Có những vùng lão hóa nhanh, còn có những vùng thì không phải nhanh như vậy. For example, nasolabial and jaw, they don't deflate in older phase. Như vậy có cái vùng là vùng mũi má, vùng trao thì nó sẽ không có giảm kích thước nhanh như vậy. That's why in older heavy phase, we need to avoid absolutely to put our filler in the nasolabial fat pad and in the jaw fat pad. Như vậy ở những bệnh nhân lớn mà có gương mặt nặng, chúng ta sẽ không tiêm vào những cái vùng mũi má và vùng trao. Because otherwise we will create a heavy face and it will go down, not up. Và như vậy thì những cái mặt này nó sẽ nặng hơn và nó sẽ đi xuống chứ nó sẽ không nằm nâng lên. You see here the separation between the superficial fat and the deep fat. They are completely separated by the superficial musculoponeurotic system or SMAS. Và như vậy thì chúng ta thấy là túi mỡ má nông và túi mỡ má sâu ở đây nó sẽ được ngăn cách bởi cái lớp ép màng. And what about the deep fat compartments behind the SMAS? Như vậy thì cái túi mỡ má sâu thì sao ở sau cái lớp này? The ones that we want to treat with our filler are the SUF or suborbicularis oculi fat pad and the deep malar cheek fat pad. Those two. Như vậy thì hai túi mỡ má, hai cái túi mỡ mà mình cần điều trị ở vùng này đó là túi mỡ má súp hay là mỡ ở dưới mắt và cái mỡ má hay là deep malar cheek fat. And why they are so important? Because they constitute in yacht face all the volumetrical support of lower lid and cheek. Như vậy thì tại sao hai phần này là quan trọng? Thì vì hai phần này là thành phần chính để nâng đỡ cái vùng dưới mắt và cái vùng má. But obviously in aging there is a process of deflection, and this deflection leads to the demarcation
of the lid cheek junction in this area and the appearance of an infraorbital V deformity. Và như vậy thì khi mà lão hóa thì những cái túi mỡ má này sẽ giảm kích thước và nó sẽ tạo thành cái nếp ngăn giữa cái vùng mắt và cái vùng má và tạo thành cái cấu trúc từ chữ V thiếu hụt ở dưới mắt. So in older face with the middle cheek deflation, it's very important to be able to volumize those two fat compartments, and in particular I will show you in a while why, but for you in particular the SUF is the most important one. Và như vậy thì đây là lý do tại sao hai túi mỡ má này cần được điều trị đặc biệt, và đặc biệt hơn cả đó là cái túi mỡ má xúc, cái túi mỡ xúc, túi mỡ dưới ổ mắt. Tôi sẽ cho các bạn coi lý do tại sao. The fat resorption, usually all around the face, leads to the comparison of all these marks. Như vậy thì sự thiếu hụt mỡ nó sẽ xảy ra ở tất cả các vùng trên cơ thể và nó tạo ra những cái đặc điểm ở người trên hình. But it's not only about fat resorption, there is also bone resorption. Tuy nhiên thì không phải là chỉ có mỡ không mà nó còn xảy ra ở xương. And the bone resorption is very site specific. We have bone resorption especially around the orbit. Và tỷ lệ giảm xương thì nó xảy ra ở những vùng nhất định và thông thường nó sẽ xảy ra ở vùng quanh của mắt. In the maxilla, much more than in the zygoma. Ở vùng xương hàm trên hơn là vùng gò má. And over the lower border of the mandibula, which means we have lack of support of the neck and the lower face. Và ở xương hàm dưới, ở viền của xương hàm dưới, và nó sẽ tạo ra sự thiếu hụt nâng đỡ của cấu trúc vùng cổ. But from anthropological studies, we know that the average shape of the skull is not the same in any ethnicity. Về nhân chủng học thì chúng ta thấy đó là những cái sự khác biệt về những chủng tộc khác nhau. And also there are some very interesting studies. This is the most interesting that I found, that shows that the type of aging related to bone resorption may be completely different in different ethnicities. Và có những cái nghiên cứu, và đây là một trong những nghiên cứu thú vị mà tôi thấy là có sự khác biệt về sự thiếu hụt, sự mất xương ở những chủng tộc khác nhau. You see here, for example, the comparison between Asians and Caucasians. What happened in Asians, the point of bone that resorbs more is the lower orbital rim, that leads to a prevalent laxity of the lower eyelid. Như vậy thì ở người châu Á, so sánh người châu Á với người châu Âu, chúng ta thấy ở đây thì người châu Á có sự thiếu hụt mất xương ở cái vùng dưới của viền xương ổ mắt, dẫn đến cái sự chảy xệ cái vùng mi mắt dưới. That's why for you it's very important to understand and learn how to volumize this point, which is the SUF compartment. Đó là lý do tại sao thì các bạn cần phải hiểu và có một cái vùng quan trọng để tiêm filler ở đây, đó là cái vùng SUF. While probably for me it's more important to volumize the deep cheek molar fat pad, because in Caucasians the point that absorb more is the maxilla, leading to a laxity, prevalent laxity of the cheeks. Và đối với tôi thì tôi là cần phải tập trung điều trị về cái túi mỡ má sâu ở cái vùng má, tại vì là ở người châu Âu thì tỷ lệ mất mỡ, mất xương chủ yếu xảy ra ở xương hàm trên và khiến cho tỷ lệ chảy xệ ở cái vùng má của xương hàm trên. So you see how understanding anatomy and biology of aging is very related to the technical aspects of our fillers. Như vậy thì các bạn sẽ thấy đó là nếu mà hiểu biết về mặt giải phẫu thì chúng ta sẽ đưa ra những kỹ thuật và những cái vùng điều trị nhất định. This is an example of a very powerful beautification or rejuvenation. Those patients were treated with only 0.3, 0.4 milliliter of hyaluronic acid per side, just injecting the SUF point. So you see how immediately there is a change in the aspect of the patient, just volumizing one point. So if you know where you are injecting,
you're punctual, and you can solve any type of problem with the minimal amount of hyaluronic acid. Như vậy cái hình ở đây là một cái hình mà sức mạnh của việc trẻ hóa thì các bạn biết được về mặt giải phẫu thì những bệnh nhân này được điều trị với lại HA mỗi bên với 0.3 đến 0.4 ml. Thì các bạn thấy là chỉ cần một lượng nhỏ của HA thì có thể khiến cho sự thay đổi toàn diện trên khuôn mặt về sắc đẹp cũng như là về trẻ hóa. Well, when we restore the youthful aspect, we should restore the volume and also we should restore the function. Và liên quan đến vấn đề trẻ hóa thì chúng ta sẽ có hai vấn đề, đó là vấn đề thứ nhất đó là bổ hành thể tích và thứ hai đó là khôi phục lại chức năng. We have two types of function we want to interfere with. Như vậy có hai loại chức năng mà chúng ta sẽ cần phải làm việc ở đây. Cellular function, and we will talk in the end about how to stimulate the cellular function and renew the activity of fibroblasts. Chức năng của tế bào, chức năng đầu tiên là chức năng của tế bào, chúng ta sẽ nói về phần sau, đó là làm sao để kích thích nguyên đạo sợi và để tạo tăng sinh collagen. But also muscular function. Nhưng mà chúng ta cần quan tâm đến là chức năng của cơ. And this is one of my favorite concepts in aesthetic medicine of the face, is the mechanical muscle myomodulation. It's been described by Dr. Mauricio de Maio, a very famous Brazilian injector in 2018, so it's quite a recent concept. Như vậy thì có một nghiên cứu thú vị ở đây, đó là nghiên cứu về thay đổi chức năng cơ học. Và nghiên cứu này thì được viết bởi bác sĩ Mario de Maio, và ông viết năm 2018, người rất nổi tiếng, người bác sĩ Brazil rất nổi tiếng. And you know, in the face we have two kinds of muscles, synergistic and antagonistic, which are the groups of elevators and the groups of depressors. Như vậy thì trên phần mặt chúng ta sẽ có hai nhóm cơ chính, đó là nhóm cơ nâng và những nhóm cơ hạ. And in normal yacht skin, every muscle has its own origin and anchoring point and its own tensile strength. Như vậy thì ở những người trẻ thì chúng ta sẽ thấy là những cái điểm bám nó rất là khác và nó có những cái sức mạnh của cơ rất là khác biệt. But in aging, the deflection of volume makes the muscle elongates and it loses a little bit of its tensile strength. Như vậy thì ở những người mà bệnh nhân lớn tuổi, chúng ta thấy đó là sự mất thiếu hụt của mô mỡ dẫn tới là cái cơ nó sẽ bị dài ra và sức cơ nó sẽ bị yếu đi. So by injecting volumes in the right place, we may also interfere with muscle function. Như vậy thì nếu mà chúng ta tiêm filler vào đúng vị trí thì chúng ta có thể can thiệp vào sức mạnh và chức năng của cơ. And how we interfere with muscle function? We are used to do so with neurotoxins in a chemical way. We use chemical myomodulation all the time when we inject neurotoxins. Như vậy làm sao để chúng ta thay đổi chức năng của cơ thì chúng ta có thể sử dụng neurotoxin mà chúng ta đã sử dụng nhiều lần ở trước đây, cái đó nó gọi là thay đổi chức năng cơ hóa học. But with fillers, we may do a mechanical myomodulation in basically two ways. Như vậy thì đối với filler thì chúng ta sẽ có thể thay đổi chức năng cơ học theo hai cách. Either we may inject under the muscle to support the muscle and to create a pulley effect to enhance the muscle strength and contractility. Như vậy nếu mà chúng ta tiêm filler ở dưới cơ thì chúng ta có thể làm tăng sức mạnh của cơ và sẽ tạo ra cái hiệu ứng kéo và sẽ khiến các cơ co kéo mạnh hơn. Or when the muscle action is excessive, we can inject above the muscle to create a tissue resistance above the muscle and a mechanical block of the muscle action. Và khi mà cơ hoạt động thì quá mạnh thì chúng ta có thể tiêm ở phía trên cơ và tạo thành một cái hiệu ứng ngăn cản của sức cơ đó, đó là hiệu ứng gọi là ngăn cản cơ học. And this is the practical example of where we apply this type of concept. The green points
are the negative myomodulation. So in these green points, when we inject superficially to the muscle, we can reduce the muscle contraction. Như vậy thì những điểm màu xanh ở đây là những điểm mà trên thực tế là chúng ta sẽ tiêm để làm sao để ngăn chặn sức mạnh của cơ, đó là những điểm mà chúng ta sẽ tiêm nông ở dưới mô mỡ. And the blue point is basically the point that corresponds to the SUF and is a deep injection point, very important, because in this way, injecting here, volumizing here, we can create a positive myomodulation due to a myotatic reflex. So we can facilitate the contraction of all the muscles of the central face that are elevator, and so we are going to elevate all the middle face. Như vậy thì điểm màu xanh dương ở đây thì chúng ta sẽ tiêm sâu, và khi mà tiêm sâu chúng ta sẽ tạo ra một cái hiệu ứng đó là tăng sức co bóp cơ, và khi mà chúng ta làm như vậy thì chúng ta tạo ra một hiệu ứng nâng nguyên toàn vùng giữa của mặt. So those are all the areas that we can treat with fillers. Đây là những vùng mà chúng ta có thể điều trị bằng filler. You certainly already know all these indications. Once again, the treatment should be fully personalized according to the patient's needs. Đây là những vùng mà các bạn đã biết rồi, và chúng ta thông thường chúng ta điều trị sẽ dựa vào những cái yêu cầu của bệnh nhân của khách hàng. But as you can see from here, central forehead is not properly mentioned. Và bạn thấy ở đây cái vùng giữa ở trán thì không được nhắc tới. Another thing that I learned in these 3 days in Vietnam is that you have very much the tendency to feel the central forehead. Và một cái điều mà tôi biết sau khi 3 ngày ở Việt Nam thì tôi biết là các bạn rất là chú ý với cái vùng giữa của vùng trán. But as in this area, there is a very thin subcutaneous layer and the skin is very attached to the bone. This should really be reduced to the proper indications. Như vậy chúng ta thấy là cái mô mỡ ở vùng trán rất là mỏng, một cái da vùng trán thì nó bám sát vào xương, nên là những cái chỉ định vùng trán ở này nó tương đối là hạn chế. Because volumization of this part may lead to some bumping and filler migration due to the frontalis activity. Và như vậy chúng ta nếu mà tiêm filler ở vùng này thì chúng ta sẽ có những cái triệu chứng như là nổi gồ, nổi cổ, và có thể là filler sẽ bị di chuyển vào vùng khác do cái hoạt động của cơ trán. So we need to check the anatomy. We need to make a personalized approach. We need to plan the full treatment before starting injection. Như vậy chúng ta sẽ là kiểm tra về mặt giải phẫu, coi bệnh nhân muốn gì, và sau đó chúng ta sẽ lên kế hoạch để điều trị toàn khuôn mặt cho bệnh nhân. But we need to optimize our treatment. Tuy nhiên chúng ta cần phải là tối đa hóa cái việc điều trị của mình. What happened otherwise? Không thì điều gì sẽ xảy ra. You see this very famous Italian actress, and you see her face in the 20s and in the 40s. Đây là một diễn viên nữ người Ý, rất là nổi tiếng người Ý. Phần bên trái là diễn viên đó lúc 20 tuổi, và phần bên phải là diễn viên đó lúc 40 tuổi. And here you already perceive a certain difference, but look at what happened in her 50s. Và các bạn đã thấy cái gì xảy ra, nhưng mà tuy nhiên thì đây là một cái hình ảnh mà khi mà diễn viên này lúc 50 tuổi. The risk that we have with the incorrect treatments over the time is that we end up in this kind of overfilled face. Như vậy thì nếu mà sau một thời gian chúng ta làm thì chúng ta có thể kết thúc với một tình trạng đó là tình trạng overfill, tức là tiêm nhiều hơn bình thường. And this is not only a risk for us as Caucasians, because also the literature about Asian treatments talks a lot about these overfilled cheeks. Như vậy thì nó không chỉ xảy ra ở những chủng tộc châu Âu mà nó có xảy ra ở châu Á. Đây là một cái báo cáo đó là tình trạng overfill của châu Á. What may happen if we overfill? We may have different kinds of problems in different areas of the face, like in the forehead we
may have this bulging and loss of bony landmarks with the Luohan fish forehead. Và ở vùng trán thì chúng ta sẽ thấy là có những cái tình trạng như là tình trạng gồ, tình trạng mất những cái đặc trưng xương ở vùng trán, và có thể là kết thúc với tình trạng như là trán cá lá hán. I actually don't know this fish. I don't know you. We may have avatar nose, Mũi avatar, bee stung lips, môi âm chích, loss of concavity of the temples, bất hẳn về cái độ hõm của vùng thái dương, puffy eyes, which looks smaller actually, mắt xương phồng hoặc là mắt nhỏ, pillow face with overlap puffy cheeks, má như cái gối, or with chin. hay là cầm phương thủy. So why this happened? We need to understand to avoid too much filler or injecting too often, or a visual adaptation and perception drift by the patient that comes back to you more and more, asking more and more treatments. Và tại sao điều này xảy ra thì có thể là do tiêm quá nhiều filler, cái thứ hai có thể là tiêm quá nhiều lần, cái thứ ba là có thể là thay đổi về hình ảnh của khách hàng có thể tới với mình và họ tiêm nhiều lần hơn nữa, tiêm nhiều hơn nữa. So under an anatomical point of view, we need to understand that this overfilling is a vicious cycle, because we inject, and if we do so in the wrong place, the filler will migrate and will go down, giving the appearance of a sagging face. So to elevate, we inject more, and it goes down more, and so is a cycle, and the face will be heavier and heavier. Như vậy thì chúng ta có thể hiểu là cái đây nó có thể là một cái vòng lặp. Cái vòng lặp này nó xảy ra khi mà chúng ta tiêm ở size lớn, sau đó thì filler nó sẽ tạo nó sẽ bị di chuyển và nó tạo hiệu ứng chảy xệ. Sau đó chúng ta lại muốn nâng nó lên, chúng ta lại tiêm lại, là cái vòng lặp này cứ xảy ra và chúng ta sẽ là có thể kết thúc với tình trạng đó là overfilling. Also, this is more evident when the patient is smiling, and this is because we need to understand the anatomy of this transverse facial septum, which is basically the separation of lateral fat compartment and medial fat compartment. Như vậy thì điều này rõ ràng hơn khi mà bệnh nhân của chúng ta cười, và điều này được nói đến bởi thông qua cái dây chằng ngang mặt. And when the patient is smiling, this septa is in tension, and it will push medially all the volume that we put medial to him, while all the volume that we put lateral will make a lifting effect. Cái dây chằng ngang mặt này là dây chằng mà nó ngăn cách ở cái vùng mỡ má bên và cái vùng mỡ má giữa. Như vậy cái dây chằng này khi mà cười thì nó sẽ những cái vùng ở phía mỡ má bên nó sẽ tạo cái hiệu ứng kéo, và trong khi đó thì những cái vùng mỡ má giữa thì nó sẽ là tạo thành hiệu ứng đó là hiệu ứng đổ đầy phim. So basically we need to understand this kind of anatomy, because when we plan where to put our filler, we need to know what's gonna happen after. Và chúng ta cần phải hiểu cái điều này, tại vì là khi mà chúng ta tiêm filler thì chúng ta sẽ phải hiểu là mọi thứ xung quanh nó sẽ diễn ra như thế nào. Okay, let's talk a little bit about complications, vascular complications, and how to know, understand, and prevent. Như vậy chúng ta sẽ nói một tí xíu về biến chứng, làm sao là biến chứng trong mạch máu, làm sao để ngăn cản và chống những biến chứng này. To prevent vascular complications, we need to know and understand vascular anatomy. Như vậy thì nếu mà muốn biết về những cái biến chứng này ở mạch máu, chúng ta cần phải hiểu biết về giải phẫu về mạch máu. Because there are certain specific points where the vessels are very superficial, and we are likely to inject intravascular if we don't use the proper technique. Như vậy thì có những cái vùng mà mạch máu đi rất đông, nên là chúng ta cần phải hiểu biết những vùng này, tại vì nếu không chúng ta sẽ tiêm vào trong mạch máu nếu mà sử dụng những kỹ thuật sai. It's very important first to understand the anatomy of the main foramina of the face, which are supraorbital, infraorbital, and mental. Và chúng ta cần phải biết các lỗ giải phẫu, thì ta có 3 cái lỗ, đó là lỗ ở trên lỗ mắt, lỗ dưới lỗ mắt và lỗ cong. And in particular, when we treat the mid face, the most important area to know
is the infraorbital foramen. Và cái điều mà khi mà chúng ta điều trị 1/3 mặt giữa thì chúng ta cần phải biết là lỗ dưới cổ mắt. And you should really remember this anatomical landmark forever. It's easy, you're not going to forget after this. It's 6 to 8 millimeter inferior to the orbital rim and 3 to 4 millimeters medial to the mid-pupillary line. Như vậy thì các bạn cần phải biết cái điểm này nó sẽ là điểm 6 đến 8 mm dưới vùng rìa ổ mắt và 3 đến 4 mm đi vào phía trong của đường giữa đồng tử. This is important for two reasons. The first reason is that when you want to do an injective anesthesia, you need to inject exactly in this point. Và điều đầu tiên các bạn phải biết cái này là tại vì khi mà các bạn gây tê thì các bạn sẽ cần phải tiêm tê và chính xác cái điểm này. But also is important because close to here you have the SUF point, that point that you probably are going to volumize very often. Và một điểm hơn nữa là các bạn sẽ tiêm vào cái vùng xúc nó nằm ở gần đây, các bạn cần phải tiêm chính xác vào cái vùng này. And as it's quite close, you need to understand how to locate both points, and we will see this later in practice. Và chúng ta sẽ xác định cái điểm tiêm vùng xúc như nào, và sau khi tới cái phần thực hành thì tôi sẽ chỉ cho các bạn điểm này. Also, another very important area is the temporal area, because here we have a very danger zone, as we have the superficial branch, the frontal branch of superficial temporal artery. Và một vùng quan trọng nữa là vùng nguy hiểm là vùng thái dương, tại vì cái vùng này là cái vùng nhánh trán, vì có cái động mạch là động mạch nhánh trán của động mạch thái dương nông. And here you need to know this point, which is the key point, and it's the only safe entry point to treat the temporal area. Và đây thì có một cái điểm là điểm K là cái điểm duy nhất để lấy cái điểm vào để điều trị cho nguyên cái vùng thái dương. And it's very easy to locate this point on the patients, we will see in practice, because it's just the junction between the temporal crest and the superior orbital ring. Như vậy thì cái điểm này cũng rất là dễ xác định trên về mặt lâm sàng. Thì đơn giản là cái điểm này sẽ là điểm giao giữa cái mào thái dương và vùng rìa ổ mắt. Also, another very important point to respect is this point, located 2 centimeters out of the lip corner, where the facial artery is very superficial and it's free from the muscles. Và như vậy thì có một cái điểm nữa rất là quan trọng cần xác định, đó là cái điểm 2 cm so với lại tóc miệng, thì cái điểm này là động mạch nó sẽ nằm rất nông và cái động mạch nó sẽ không bán có thể ở cơ nào như này. So this is the point where the majority of vascular complications like nasal alar necrosis arise when people treat the nasolabial fold. Như vậy thì cái điểm này là cái điểm mà thường xuyên xảy ra các biến chứng về hoại tử cái vùng cán mũi, thì là do khi mình tiêm vào ngay vùng này thì nó gây ra tình trạng tắc mạch. And we will see later in practice how to avoid to inject close to this point. Như vậy chúng ta sẽ coi trên về mặt lâm sàng làm sao để né được cái điểm này. Also, you need to remember that we have one main variant of anatomy, but there are many different variants. Như vậy chúng ta biết là giải phẫu chung thì nó là như vậy, nhưng mà nó có những cái biến thể khác về mặt giải phẫu nữa. So, anytime that we are injecting a face, remember that it's always better to aspirate and check if we are in a safe position, even though you are entering the point which is considered safe. Và mỗi lần tiêm ở vùng mặt thì chúng ta nên rút nòng ở những cái vị trí tiêm, kể cả khi mà các bạn tiêm vào những vùng được cho rằng là an toàn. And which are the safe access points? Như vậy những vùng an toàn là những vùng nào? The points where we are not supposed to have vessels are the central portion of glabella, the central third of the lid cheek junction, the lateral third of the zygomatic body, the central cheek,
the mandibular angle, 2 centimeters inside or outside the oral commissure, and usually the chin. Những vùng mà được cho các em toàn là những vùng mà nó không có mạch máu, thì đó là sẽ những vùng là vùng giữa của răng mày, 1/3 giữa của điểm giao mi mắt má, 1/3 ngoài của xương gò má, má giữa, góc hàm 2 cm trong hoặc ngoài với góc miệng, và cuối cùng là vùng cằm. You see here, if we are able to locate exactly the souf, we are safe because we are far enough from the infraorbital foramen. Và như vậy thì các bạn thấy ở đây, nếu mà các bạn xác định rõ được cái mở dưới mắt, vùng sút, thì các bạn rất là an toàn vì nó rất là xa với lại cái động mạch ở giữa mắt. And what about the nose? Also, vascular anatomy of the nose is very important to be understood. Và mũi thì sao, và cái động mạch của vùng mũi thì rất là quan trọng trong cái việc mà điều trị vùng này. The main artery is the angular artery, from where arise the dorsal nasal artery, the lateral nasal artery, and the columella artery. Và động mạch chính của vùng này đó là động mạch cấp, và cái động mạch cấp này sẽ bắt nhánh qua cái động mạch lưng mũi và cái động mạch cánh mũi cùng với lại là động mạch ruột mũi. How can we inject safely the nose? Làm sao chúng ta tiêm an toàn ở vùng này? We should inject deep at the level of periosteum or perichondrium. Như vậy chúng ta sẽ tiêm sát xương hoặc là sát sụn. We should inject small quantities slowly with low pressure. Chúng ta sẽ tiêm chậm, tiêm với áp lực chậm và tiêm với một lượng ít. And we should use highly elastic cohesive and with product with good adaptability. Chúng ta sẽ tiêm với cái sản phẩm mà có độ đàn hồi cao, độ nhấn cao, với lại khả năng thích ứng tốt với môi trường. Because of course this is a terminal vascularization, so there are two ways to give the necrosis to the nose, which are intravascular injection and mechanical occlusion when we inject too much product. Như vậy thì có hai cơ chế mà xảy ra cái việc tai biến ở đây, tại vì những động mạch này là những động mạch tận, thì đầu tiên chúng ta có thể là tiêm vào trong lòng mạch, và cái thứ hai đó là có thể là chèn ép ở phía bên ngoài vào. So this is an example of how to inject nose safely. If we go in the middle and we stay deep here over the perichondrium or the periosteum, we are safe. The same if we are in the lateral wall of the nose. Như vậy thì chúng ta làm sao để tiêm cái mũi an toàn? Thì nếu mà chúng ta tiêm sâu và sát xương sát sụn thì chúng ta có an toàn ở vùng giữa mũi hoặc là vùng giữa bên của thân mũi. And what may go wrong? Of course, if we inject the alar groove of the nasal tip, because here there are all the vascular connections between the dorsum and the point. Như vậy thì điều gì có thể xảy ra gây lỗi? Thì chúng ta sẽ không tiêm vào cái điểm là phía bên cạnh mũi, tại vì phía bên này là cái cầu nối những các mạch máu ở vùng thân mũi lại với nhau. Also, if we improperly inject a superficial plane, Và thêm nữa là nếu mà chúng ta tiêm nông, or on the contrary, on the tip, we need to know that columella artery is deep. So in this case, when we treat the tip, we need to stay in the superficial subcutaneous layer. Điều khác biệt đó là nếu mà chúng ta tiêm ở đầu mũi thì chúng ta cần nhớ là động mạch ruột ở đầu mũi nó sẽ đi sâu, nên là do đó chúng ta sẽ tiêm nông ở phần đầu mũi. One of the worst complications that we may assist, of course, is blindness after filler injection. Và một cái biến chứng mà tồi tệ nhất khi tiêm filler đó là mù mắt. Why did it happen? This happened because we have a full connection and anastomosis all the way around the orbit between superficial temporal artery, supraorbital and supratrochlear artery, the angular artery of the nose, all together are connected with the ophthalmic artery. Và tại sao điều quan trọng là những cái mạch máu ở những cái vùng này nó sẽ thông nối với nhau
bao gồm những là động mạch cóc, động mạch lưng mũi, động mạch trên ròng rọc, động mạch trên nội mắt, động mạch thái dương nông và động mạch mắt sẽ thông nối lại với nhau và đi vào cái động mạch mắt sâu. So take care about these red areas, those circles and this triangle, because every time that we are injecting in these areas, we have the chance to give some intravascular injection that may go directly to the ophthalmic artery. Như vậy nên ghi nhớ là những cái vùng mà vùng hai cái vùng tròn đỏ và cái vùng tam giác đỏ giữa là những cái vùng mà nguy hiểm. Khi chúng ta tiêm ở những cái vùng ở đó thì filler có thể đi vào sâu bên trong tới cái động mạch mắt. You see here all the connections between these vessels, and you see that in case we inject to the course of ophthalmic artery is the origin of the central retinal artery. This is why blindness arises. Như vậy thì chúng ta thấy đó là những cái cầu nối của những động mạch này nó sẽ đều đi thẳng vào động mạch mắt và sau đó sẽ đi ra vào động mạch trung tâm retina. You see how the temple is once again a very sensitive area, and as it's very common for you to treat the temple, you really need to know how is the way to treat it safely. Ở đây là vùng thái dương, tại sao cũng là một cái vùng nguy hiểm và các bạn biết là hệ mạch máu ở đây nó cũng rất là nhiều và các bạn cần phải biết làm sao để điều trị vùng này một cách an toàn. But we will certainly see this in practice. Chúng ta sẽ làm điều này trên thực tế. How to treat a complication and recognize a complication in case of course. Làm sao để là điều trị biến chứng và làm sao để nhận biết được biến chứng xảy ra. The first sign of intravascular injection is excessive pain. When you are injecting an area which is not supposed to be very painful and the patient refer a lot of pain, you need to suspect some type of complication. Điều đầu tiên là các bạn sẽ thấy là bệnh nhân rất là đau. Khi mà các bạn tiêm vào những vùng mà nó không đáng có lẽ ra nó sẽ không đau như vậy thì bạn sẽ thấy là bệnh nhân sẽ nói với mình là một cảm giác đau rất là nhiều. Also, what may appear is a blanching of the skin around the area that you are injecting. Và thêm nữa là các bạn sẽ thấy là cái vùng da xung quanh vùng tiêm nó sẽ bị trắng. That's why, for example, when I do local anesthesia before the treatment, I don't like to use lidocaine with epinephrine. You should avoid that because epinephrine itself will give some blanching because of the vasocontraction effect. Và như vậy thì khi mà gây tê thì tôi sẽ không sử dụng lidocaine với epinephrine, tại vì epinephrine nó sẽ là gây co mạch và nó sẽ khiến cho cái da cái vùng gây tê nó bị trắng. And so if you have blanching for epinephrine and you have blanching for intravascular injection, you may not be able to recognize the complication. Như vậy thì nếu cái vùng da trắng ra do epinephrine hay là vùng da nó trắng ra do cái việc tắc mạch thì chúng ta có thể là khó để nhận biết. If we recognize this type of complication, we should stop injection immediately, and we may probably massage a little bit the product to help the area, to help the product to disperse. Và khi mà chúng ta tiêm và chúng ta thấy những điều này xảy ra thì chúng ta sẽ cần phải là dừng ngay việc tiêm lại, sau đó thì massage cái vùng tiêm để cho cái sản phẩm nó sẽ giãn. But also we should immediately start an injection of hyaluronidase or collagenase. Và tiếp theo là chúng ta sẽ phải tiêm ngay là hyaluronidase hoặc là collagenase. So my advice, practical advice for you is that anytime that you're using hyaluronic acid in your practice, you should always be aware that you have available hyaluronidase on your side. Never inject some hyaluronic acid in the face if you don't have really available hyaluronidase. Như vậy thì mỗi lần tiêm HA thì tôi khuyến các bạn sẽ có hyaluronidase ở phía bên cạnh luôn, và đừng bao giờ tiêm filler mà khi mà không có những cái sản phẩm này bên cạnh. Obviously, in more advanced case, you need to go for regenerative therapy. Và nếu mà những trường hợp phức tạp hơn thì chúng ta cần phải hồi sức tích cực hơn. And also remember that in the first hours right after
an intravascular injection, you may combine some oral therapy for blood clot and vasodilation. Và như vậy thì đối với lại nhiều bệnh nhân bị tắc mạch, chúng ta có thể đưa cho bệnh nhân các loại thuốc uống, các loại mà phòng chống tắc mạch, phòng chống huyết khối, hoặc là những cái loại là giãn mạch. Okay, the last chapter of the presentation is about the protocol of the skin bioregeneration Và chương cuối cùng ở đây đó là chương trẻ hóa làn da. and how we interfere with cellular function. Và làm sao chúng ta biết được những cái chức năng của tế bào. I want to simplify, so I created this protocol, which we call the Global Bioregenerative Program, and in practice is the way how we use the Xcelen product to create a full process of skin bioregeneration. Và như vậy thì tôi đã đơn giản hóa và đưa ra một cái protocol, đó là chương trình trẻ hóa toàn diện với những cái loại sản phẩm của Xcelen để tạo ra một chương trình trẻ hóa da toàn diện theo từng chu kỳ. We basically combine the application of these 5 products with different timing. Here you see the scheme of the number of treatments in mature skin and young skin. Và như vậy thì có những dòng sản phẩm khác nhau, và đưa đây là một cái chương trình tiêm cho những da của người lớn tuổi và cho những da của những người trẻ tuổi. What kind of elements we use to create and stimulate neoangiogenesis and neocollagenogenesis? Như vậy thì làm sao mà có những sản phẩm này nó có những cái chất để làm sao để tăng sinh tế bào và tăng sinh collagen. We use 3 high molecular weight hyaluronic acid that we have in doublets at the concentration of 40 milligrams. Như vậy thì trong double là chúng ta sẽ thấy có 40 mg HA trọng lượng phân tử cao trong sản phẩm này. We use hyaluronic acid associated with amino acids. Those are all amino acids that interfere with the mitochondrial function of fibroblasts or with the antioxidant process, and we have it in bacterial 115. Như vậy tiếp theo chúng ta có là bacterial 115, thì đây là HA, cái hợp axit amin, nó có tác dụng trong kích thích nguyên bào sợi cùng với lại là chống oxy hóa. We use the osmotic power of glycerol for water recall and deep hydration, which is combined with high molecular weight hyaluronic acid in the genial lift. Chúng ta có theo là genial lift thì chúng ta có là HA trọng lượng phân tử cao kết hợp với lại glycerol ưa nước sẽ khiến cho cái việc đó là cung cấp độ ẩm và độ đều. We use association of hyaluronic acid, amino acid, and calcium hydroxyapatite, which is a very powerful stimulator of collagen production in bacterial 86. Và như vậy thì chúng ta có tiếp theo là bacterial 86, thì chúng ta có HA kết hợp với lại amino acid cộng với lại là calcium hydroxyapatite, là một chất có khả năng tăng sinh collagen rất tốt. And we use the super low molecular weight hyaluronic acid combined with amino acids and choline that interfere with muscular function and muscular contraction at the opposite of neurotoxins to enhance muscular function, and which is contained in moleculin. Như vậy thì tiếp theo chúng ta có là moleculin với lại HA trọng lượng phân tử thấp cộng với lại choline một chất là tham gia vào quá trình co cơ và trái ngược lại với lại neurotoxin. So you see many different biological effects that we want to combine in a very specific and complex protocol to give our patient's skin the opportunity to be renewed under different points of view. Như vậy chúng ta sẽ sử dụng những loại sản phẩm này khác nhau theo cái chương trình ở dưới này để khiến cho da có thể làm trẻ hóa và tái tạo. We may apply these products with the different techniques like small papulas or linear retrograde injection. So it depends on the area that we are going to treat. We may use different techniques. Như vậy thì có những cái kỹ thuật tiêm khác nhau, chúng ta có thể áp dụng cái sản phẩm đó là kỹ thuật tiêm thành những cái sợi nhỏ hoặc là kỹ thuật tiêm cả theo đường.
Or we describe these sunrise techniques where we apply the biostimulators with a cannula in a superficial layer with the fanning technique. Và đây chúng ta có kỹ thuật là sunrise. Kỹ thuật sunrise sẽ sử dụng cannula tiêm vào lớp mỡ nông và kỹ thuật là fanning, kỹ thuật rẽ quạt. So, for example, in this patient, we are treating the lateral face, and remember what we told before, treating the lateral face will give a very lifting appearance. Như vậy chúng ta là sử dụng kỹ thuật fanning này cho vùng mỡ má bên. Chúng ta đã nói là khi mà chúng ta sử dụng cái này cho vùng mỡ má bên thì nó sẽ có cái khả năng gọi là lifting, kéo lên. And at the end of the treatment, we are finalizing with some punctual injection in superficial fine lines. Và như vậy thì khi mà chúng ta tiêm xong, chúng ta sẽ dùng sản phẩm đó có thể tiêm vào những cái vùng mà có nếp nhăn li ti. So we are applying the same product with different techniques. Như vậy thì một sản phẩm thì có thể nhiều kỹ thuật áp dụng khác nhau. Or in this other patient, we created a different technique, also applying two types of sunrise, one for the central face and one for the lower lateral face. So it's full personalization. You need to know the technique, but then you understand the anatomy and you personalize the application. Như vậy ở đây là chúng ta có thể áp dụng hai kỹ thuật sunrise trên cùng một bệnh nhân, một là phần phía má giữa và một phần ở bên góc hàm bên. Also, you may use this global regenerative program to stimulate the collagen in other conditions like stretch marks. Như vậy chúng ta có thể áp dụng phương thức trẻ hóa này cho những bệnh nhân có những cái tình trạng đặc biệt như là cạn da. Especially if you combine the activity of these products in red stretch marks, you may really have some incredible results. Như vậy thì đặc biệt là trong cái rạn da đỏ, nếu mà các bạn áp dụng cái chương trình này thì có thể là có những cái kết quả rất là đặc biệt. Or you can use the protocols in patients that don't want to have neurotoxins or fillers, like this case. She had just 8 sessions of global bioregenerative program. You see the quality of the skin, how it changed. Và như vậy thì chúng ta có thể áp dụng chương trình này cho những bệnh nhân mà không muốn sử dụng neurotoxin hoặc là filler. Thì là đây là bệnh nhân sau 8 liệu trình, chúng ta có thể thấy là sự cải thiện hoàn toàn. You may use it for a metabolic effect, like in dark circles. We know that dark circles are a very difficult problem to solve, but in this case, by stimulating a neoangiogenesis, you have a better metabolism of the area, and you may have some nice result in this case. Như vậy chúng ta có thể điều trị cho cái vùng thâm mắt bằng cách tham gia can thiệp vào quá trình chuyển hóa. Thì ở đây là chúng ta thấy là khi mà chúng ta tiêm sản phẩm này vào, nó sẽ can thiệp vào quá trình chuyển hóa của mạch máu và có những cái kết quả như trên đây. Same, no neurotoxin, no fillers, but improvement of skin quality. Và tương tự như vậy thì là bệnh nhân không sử dụng neurotoxin, không sử dụng filler, mà có thể là trẻ hóa của những khuôn mặt. And also you can use this protocol in the body, combining or not with fillers. For example, I created this gluteal bioregeneration protocol. Và chúng ta có thể kết hợp filler với lại những chất kích thích sinh học cho những cái vùng trên cơ thể, và tôi tạo ra cái chương trình protocol dùng cho cái việc trẻ hóa vùng mông. This is the study protocol that we are experimenting, and these are the kind of treatments that we do. We start with biostimulation, then we go with fillers, then biostimulation again. Và như vậy thì đây là chương trình trẻ hóa mà chúng tôi đưa ra, đó là đầu tiên chúng ta sẽ đi vào những cái chất kích thích sinh học, sau đó là sẽ là tiêm filler và tiếp theo là kích thích sinh học. And it's indicated to treat gluteal hypertrophy or skin laxity, but actually you can treat skin laxity everywhere in the body, like inner thighs, inner arms, abdomen. Và như vậy thì chúng ta có những chỉ định nào cho những cái chương trình này, thì những chỉ định có thể là
mổ mỡ vùng mông, da trùng nhão, thì ở đây nó không chỉ là điều trị vùng mông, cũng có thể điều trị ở vùng trong đùi, vùng trong cánh tay và vùng bụng. You may use it to stimulate collagen in cellulitis or gluteal asymmetries or post-surgical irregularities. Và chúng ta có thể sử dụng trong những trường hợp bệnh nhân bị cellulitis, những bệnh nhân có mông bất đối xứng hoặc là những bệnh nhân có bất thường sau khi phẫu thuật. And see here some results. We treated the laxity of the skin and cellulitis, and then we did the volumization with the filler. Và như vậy chúng ta thấy là bệnh nhân này có cellulitis và da bị trùng nhão, và chúng ta sẽ sử dụng đó là filler cộng với là những chất kích thích sinh học. Here we treated a very deep cellulitis and post-surgical irregularities. Như vậy thì chúng ta thấy đó là sau phẫu thuật thì bệnh nhân này có cellulitis, và đây là điều trị sau phẫu thuật thì bệnh nhân The same cellulitis and gluteal volumization. và chúng ta thấy là ở đây bệnh nhân cũng có cellulitis và chúng ta là bơm hạt điện tích. And let's go to the conclusion and let's move to the practice. Và kết luận là chúng ta sẽ chuyển qua phần thực hành. Of course, we need